Sau khi ra khỏi cửa, Ôn Noãn đi dạo quanh trong thôn, lại tình cờ gặp được Trịnh Anh, người quen cũ của nguyên chủ. Chẳng phải cậu đang đi học trên huyện sao? Trường học hơi loạn, nên tôi về rồi. Đừng nói về tôi nữa. Còn cậu thì sao? Cậu thế mà lại đang đi dạo à? Làm xong việc rồi sao? Không sợ bà nội đánh cậu à Ôn Noãn? Cũng không muốn lắm. Chủ động nói cho người ta biết về chiến tích anh hùng của mình. Thế là cô ấy chuyển chủ đề. Đúng rồi, sách tiểu học và trung học ở nhà cậu, có thể cho tôi mượn xem chút không? Cậu yên tâm, tôi không xem không đâu. Tôi có thể dùng đồ để đổi với cậu. Cậu nói nghiêm túc đấy à? Được chứ, đương nhiên là được rồi. Không cần đổi chắc gì đâu. Chỉ cần cậu muốn, tôi còn có thể dạy cậu. Nhưng mà phía bà nội và mẹ cậu thật sự không vấn đề gì chứ? Không vấn đề gì, cảm ơn cậu nha Trịnh Anh. Cậu tốt quá, không có gì, không có gì. Dù sao tôi cũng đang rảnh rỗi không có việc gì làm. Vậy nếu bây giờ cậu không bận, hay là tôi bắt đầu dạy cậu luôn nhé, được chứ? Ôn Noãn ở nhà Trịnh Anh mãi cho đến tận lúc gần ăn cơm trưa mới rời đi. Ôn Noãn vừa vào cửa, sắc mặt bà nội lập tức sa sầm xuống. Có kẻ đã không làm việc thì cũng đừng có hòng ăn cơm nữa. Suốt ngày lười biếng ham ăn thì ăn cơm cái gì? Lương thực không tốn tiền mua chắc. Sau này nấu cơm nhớ là có người không cần ăn đâu. Đúng là đồ lười biếng ham ăn. Bà nội, bà vừa mới nói chính mình đấy à? Không ngờ bà lại tự biết mình lười biếng ham ăn đấy, nhưng mà không ăn cơm sao mà được. Lương thực tuy tốn tiền thật, nhưng không ăn cơm là hẹo đấy bà nội. Bà dù có ngại đến mấy cũng phải ăn cơm chứ. Nhà mình tuy hơi nghèo một chút, nhưng bà yên tâm, bà còn 3 đứa con trai hiếu thảo mà. Dù sau này họ không nấu cơm cho bà nữa, 3 người con trai đó chia cho bà một ít, chắc chắn cũng đủ cho bà ăn rồi. Chỉ là lúc bà ăn ấy, tuyệt đối đừng có ngại nhé. Ngộ nhỡ bà không ăn mà đang sốt thật thì tôi chẳng phải mất bà nội rồi sao? Thế thì đau lòng lắm thay. Bà nội bị Ôn Noãn chọc tức đến mức run rẩy cả người. Ơ kìa bà nội, bà đừng xúc động quá, tôi biết mình rất hiếu thảo mà. Bà chắc chắn là bị tôi làm cho cảm động đến mức không biết nói gì rồi đúng không? Đã không biết nói gì thì tốt nhất là đừng nói nữa. Dù sao lòng tốt của mình thì tôi tự biết rõ nhất. Không cần bà nội phải khen ngợi tôi đâu. Ôn Nãi chịu hết nổi rồi. Bà ta với gương mặt vặn vẹo tiến về phía Ôn Noãn. Ngay khi Ôn Nãi sắp tiến đến trước mặt, lúc cánh tay bà ta giơ cao định đánh, Ôn Noãn lách người né tránh rồi lập tức thò chân ra. Ái chà bà nội, bà đi đứng kiểu gì mà không nhìn đường thế? Đường nhà mình bằng phẳng thế này mà bà cũng ngã cho được. Rốt cuộc là do tuổi già sức yếu hay là có chuyện gì đây? Nghe nói trong thôn mình trước đây có một nhà nọ, hình như cũng thì già rồi, ngã một cái, xong nằm bẹp trên giường không cử động được. Người nhà chê lão đó vô dụng, thế là không cho ăn rồi để cho đăng xuất vì đói luôn. Nhưng đó là chuyện nhà người ta, chắc chắn sẽ không xảy ra trên người bà đâu. Bà nội nghìn vạn lần đừng lo lắng nhé. Dù sao thì bà cũng vì thấy mình lười biếng, ăn bám nên thấy ngại, cho nên mới không muốn ăn cơm thôi mà. Nhưng ai bảo bà sinh được tận 3 đứa con trai tốt chứ. Ba ông con quý tử đó chắc chắn không nỡ để mẹ ruột mình chịu đói, nên chắc chắn sẽ nhường phần cơm của mình cho bà ăn thôi. Bà nội bà thật là khéo đẻ ra 3 ông con trai tốt quá đi. Chẳng ai được may mắn như bà nội đâu. Bởi vì 3 đứa con trai tốt như thế, không phải ai cũng sinh được đâu nhé. Ôn Mậu đang nấu cơm trong bếp tuy không ra ngoài, nhưng chuyện xảy ra bên ngoài bà ta nghe rõ mồn một. Sao mình lại không có cái số hưởng đó chứ? Nếu mình mà có 3 đứa con trai thì mụ già đó chắc chắn không dám hành hạ mình như vậy. Vốn dĩ con gái còn tính là nghe lời, bây giờ lại dở dở điên điên, chẳng biết nghĩ cho người làm mẹ này chút nào. Nếu mình có 3 đứa con trai thì tốt biết mấy. Trong bếp Ôn Mẫu tủi thân quẹt nước mắt. Còn ngoài sân, Ôn Nai đang nằm bò dưới đất mãi không dậy nổi. Đúng lúc này, tiếng khóc của Ôn Mẫu từ trong bếp truyền ra. Ôn Nãi lập tức nghĩ ra một kế hay. Ông ta không nói một lời mà bò dậy, lặng lẽ quay trở về phòng. Còn từ bên trong đem cửa chốt chặt lại. Chúng tôi ở ngoài đồng làm việc quần quật mà chưa có miếng cơm nào vào bụng. Vậy mà mày đã ăn trước rồi. Mày là ma đói đầu thai đấy à? Sao không để mày đói đến hẹo luôn đi hả cái đồ Ôn Noãn? Chuyện này là cháu làm sai rồi. Bề trên như chúng tôi mệt mỏi cả buổi trời còn chưa được miếng nào. Sao cháu không đợi mọi người về rồi mới ăn? Còn cả bà nội cháu nữa. Bà nội còn chưa ăn mà cháu đã ăn rồi. Mẹ cháu dạy bảo cháu kiểu gì thế hả? Trải qua chuyện sáng ngày hôm nay,
Bác vẫn nghĩ mẹ cháu quản nổi cháu sao? Tôi cũng chỉ ăn bữa cơm thôi, cũng có phải là ăn hết sạch đâu. Trước đây lúc tôi làm quần quật như trâu như ngựa, còn chẳng được ăn no thế này đâu. Với lại, bác cả này, đã thích quản chuyện, bao đồng thì chi bằng lo xem em Kiều Kiều đang ở đâu đi. Đã đến giờ cơm rồi, mà em Kiều Kiều vẫn chưa về đâu. Tôi ăn xong rồi. Đi trước đây. Mọi người cứ tự nhiên. Mẹ đâu? Sao mẹ không lại đây ăn cơm? Mẹ đang ở trong phòng, em gọi bà ấy ra ăn cơm mà bà ấy không ra. Mẹ Ôn vừa nói vừa nhìn Ôn Noãn đang đi ra ngoài. Chú ba cũng nhìn theo hướng đó về phía Ôn Noãn. Nhớ mày một cái rồi cũng không nói gì, mà đi thẳng tới gõ cửa phòng bà nội. Mẹ ơi, cơm chín rồi, ra ăn cơm đi mẹ. Không ăn. Cứ để tôi đòi đến hẹo luôn đi cho xong. Cái thân già này của tôi còn bị một con danh con ức hiếp. Tôi đúng là chẳng thà đăng xuất luôn cho rồi. Hu hu. Ông nó ơi, sao ông lại ra đi sớm thế hả? Ông bỏ mặc tôi một mình ở cái tuổi này rồi còn bị người ta bắt nạt. Sao ông không dắt tôi đi cùng luôn đi chứ? Hu hu. Chú ba trực tiếp tông cửa xông vào, thấy bà nội đang ngồi trên giường khóc lóc. Ông nó ơi, sao ông không đưa tôi đi cùng hả? Bỏ lại tôi cô đơn thế này. Hu hu. Ba ơi, ba đừng có nói thế. Có vài lời không được nói lung tung đâu. Ba nói nghe chân tình thiết tha như vậy, ngộ nhỡ ông nội tưởng thật tối nay hiện hồn về dắt bà đi luôn thì sao? Thế bà định đi cùng hay là không đi theo ông nội đây? Tiếng khóc của bà nội Ôn lập tức ngừng bặt. Cái con danh chết tiệt này thật là loạn hết chỗ nói rồi. Tác động cả bố mày không thành, giờ còn dám bắt nạt cả bà nội à? Xem hôm nay tao có xử lý cho mày chứ không? Noãn Noãn, cháu thật là quá đáng. Sáng nay cháu ra tay với bố mình, mọi người đã không chấp. Sao giờ cháu còn dám động thủ với cả bà nội thế hả? Đúng là phải dạy cho cháu một bài học mới được. Các người còn đứng được ra đó làm gì? Không thấy con danh này ăn nói sằng bậy à? Mau lên, mau lên. Xử lý nó một trận ra trò cho tao. Nó chỉ là một đứa con gái thôi. Thằng hai vô dụng không đánh lại một mình nó. Ba đứa bay cùng xông lên đi. Ba già này không tin là không xử được nó. Ôi, đừng đánh con bé bị thương nặng. Noãn Noãn à, con nhận lỗi với bà nội và mọi người đi cho xong. Con là phận con gái, sao đánh lại được mấy người đàn ông sức dài vai rộng. Đánh mạnh vào. Lúc nãy bảo nhận lỗi thì không nhận, giờ có nhận lỗi cũng vô ích thôi. Phải tác động mạnh một trận mới biết thế nào là nghe lời. Bà nội và mẹ Ôn đều nghĩ rằng Ôn Noãn chắc chắn không đánh lại ba người đàn ông. Nhưng Ôn Noãn khi đánh nhau chẳng mang đạo đức gì cả. Đương nhiên là chỗ nào đau nhất thì cô nhắm vào đó mà ra đòn. Khi tiếng gào thét đầu tiên vang lên, tất cả mọi người đều sững sờ. Bố Ôn đang ôm lấy một chỗ nhạy cảm nằm gục trên đất. Cơ thể có quắp lại trông vô cùng đau đớn. Nhị trụ, ông sao thế này nhị trụ? Nhờ con danh này cũng bồi thêm một cú vào chỗ đó. Của con trai lớn và con trai út mình thì tốt nhất là mình nên rút lui trước. Bà nội Ôn vội vàng tiến tới kéo những người khác ra ngoài. Noãn Noãn, dù sao ông ấy cũng là bố con mà, sao con có thể? Sao lại làm như vậy? Vừa nãy lúc bọn họ định hội đồng tôi, cũng có ai coi mình là bậc trưởng bối đâu. Chuyện này chỉ trách ông ta đen đủi thôi. Tôi cũng chỉ đá đại một cái. Ai mà biết lại trúng ngay chỗ đó của ông ta chứ. Nhưng thế này cũng tốt, ông ta phế rồi. Thì đời này chỉ còn mỗi Ôn Chí là con trai duy nhất thôi. Bà hoàn toàn có thể dựa vào lý do này để bắt ông ta. Phục vụ bà, dù sao đó cũng là đứa con trai duy nhất của ông ta rồi. Sau này cho dù muốn ra ngoài lêu lổng cũng chẳng được. Nếu chỗ đó của ông ta mà hỏng thật, cái nhà này bà cũng không cần phải phục vụ nữa. Dù sao trước đây bà nội từng nói nếu bà không nghe lời thì bảo bố bỏ bà. Còn bây giờ à, chỗ đó đã hỏng rồi, con phải cầu xin bà ở lại ấy chứ. Xem ra là thế này, hỏng luôn cũng tốt. Tiếng khóc của mẹ Ôn bị lời của Ôn Noãn làm cho nghẹn lại. Không biết là vì quá chấn động, hay là cảm thấy Ôn Noãn nói có lý. Noãn Noãn, con nói năng linh tinh gì thế? Đó là bố con đấy. Sao con có thể nghĩ về ông ấy như thế? Mấy lời này mà con cũng dám thốt ra được. Con thật là, anh nhị trụ, anh yên tâm. Anh nhất định sẽ không sao đâu, đừng nghe Noãn Noãn nói bậy. Hừ, Ôn Noãn khẽ cười khẩy một tiếng, cũng chẳng thèm bóc mẽ mẹ Ôn thêm nữa. Cứ thế đi thẳng ra ngoài. Vừa ra đến cửa thì gặp Ôn Kiều trở về. Ôn Noãn, nếu mày không muốn gả cho Phương Kiện
thì tại sao lại phá hỏng chuyện tốt của tao? Nếu không phải tại mày, Phương Kiện cũng không có ấn tượng xấu về tao. Nếu mày không nói những lời đó, biết đâu vài ngày nữa tao với Phương Kiện đã chốt xong xuôi rồi. Như thế không phải mày cũng thoát được một kiếp sao? Mày nhầm rồi. Kẻ phá chuyện tốt của mày không phải tao mà là bà nội chúng ta. Muốn gả cho Phương Kiện thì mày tự đi mà cố gắng. Tao không muốn gả, tao đã phản công thành công rồi. Cũng không cần mày giúp tao thoát kiếp đâu, bởi vì dù có mày hay không, chỉ cần tao không muốn gả thì không ai ép được tao đâu. Ôn Noãn, mày không thấy sự thay đổi của mình hơi quá lớn sao? Cứ như biến thành người khác vậy. Tao sắp không nhận ra mày nữa rồi. Trước đây mày đâu có như thế này. Cho dù mày thật sự không muốn gả cho Phương Kiện, thì sao mày dám động tay động chân với cả bố mình? Trước đây không phải mày thương mẹ mày nhất sao? Giờ nhìn mẹ mày một mình làm việc mà mày lại không thèm giúp nữa, thật chẳng giống mày chút nào. Không lẽ nó cũng trọng sinh rồi? Lúc trước mình không nghĩ nhiều, cứ tưởng nó chỉ đơn thuần là không muốn gả cho Phương Kiện. Dù sao kiếp trước chị ta cũng chẳng muốn gả, chỉ là không kháng cự mấy thôi. Kiếp này chắc chịu hết nổi mới vùng lên phản kháng. Nhưng hôm nay nghe anh cả nói tôi lại thấy sai sai. Dẫu có là phản kháng đi nữa thì cũng không đến mức kinh thiên động địa thế chứ. Chưa nói đến chuyện khác hẳn lúc trước. Đến cả bố ruột cũng dám động tay, chỗ đó cũng chẳng tha. Nhưng nếu chị ta cũng giống như tôi thì không nên phản đối gả cho Phương Kiện chứ. Dù sao sau này Phương Kiện giàu nứt đố đổ vách, đáng lẽ đời Ôn Noãn cũng phải sung sướng lắm. Mình có thể trải qua chuyện thần kỳ như vậy thì người khác gặp phải kỳ duyên này cũng không phải là không thể, không được. Mình phải thăm dò mới được.